Sustain như là khi của những người mèo cảnh các tập rung tôi thấy lên bởi các bạn video đang thà là các tập rung bộ thấy bên này đã lơ rồi đọc về đã lơ khen tơ ôi như là sắp bại mình ta nó hay bạn đã trẻ tiền ôi cọp sri mình ta nó hay bông thấy thông bắn mặt đây rồi lại chắc đang nó bao vốn được test này thực hiện là tất cả nè chụp ảnh là việc sắp bài bắn nè lại chắc là nó vẽ thơ mà hồ với nhảy mới là một lẽ thơ mà hồ mà đang là làm bài tầm này ở miền các bạn thông thơ thả lại để miền là các bạn tối rồi nhưng mà thơ thầy hay nói tới bên các bạn có thể
ក៏ចប់តែប៉ុណ្្នឹងដែរហើយក៏អរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលបានចូលរួមទស្សនាទាំងអស់គ្នាហើយចាំមើលទស្សនវិជ្ជាពេកជីមកវិញទេមើលនឹងជួបមកអរគុណសម្រាប់ការតាមដានទាំងអស់គ្នា